Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi thanh huyết sắc trường kiếm trong tay đại trưởng lão Yểm Nguyệt Tông mang theo thế ngàn cân chém thẳng xuống đỉnh đầu Hàn Lập, thì không gian trên đầu hắn dao động kịch liệt, một đạo kiếm khí khổng lồ mang tà khí ngút trời xuất hiện. Nữ tử kia sau khi xuất kiếm thì tinh khí hao tổn trầm trọng, huyết kiếm quay về tay nhưng kiếm khí vẫn tiếp tục giáng xuống, khóa chặt thân hình Hàn Lập, khiến hắn không thể cử động. Chính tại khoảnh khắc trái tim Nam Cung Uyển như muốn nhảy ra ngoài vì lo lắng, thì Hàn Lập bất ngờ kích phát Ích Tà Thần Lôi. Một tiếng nổ lớn vang lên, nương theo tiếng sấm liên hồi, một lưới điện màu vàng kim bao bọc lấy hắn, chặn đứng huyết sắc kiếm khí. Lúc này đây, số kiếm khí tả xung hữu đột nhưng không phá được lưới điện, ngược lại dần bị vây khốn như cá nằm trong giọ. Nhận thấy nếu tiếp tục dây dưa sẽ khiến cả hai cùng tiêu hao, Hàn Lập quyết đoán tung ra hai luồng kim hồ xuyên qua lưới điện, đánh tan kiếm khí thành huyết vụ. Sau đó, hắn lập tức thu lưới, nén huyết khí lại thành một quả cầu vàng rồi thu vào tay. Chứng kiến đòn toàn lực từ huyết ma kiếm, thứ ma khí khiến tu sĩ Thiên Nam vừa yêu vừa hận bị hóa giải. Cả nữ trưởng lão Yểm Nguyệt Tông lẫn Nam Cung Uyển đều thất thần kinh ngạc. Không để đối phương kịp hồi phục, Hàn Lập tiếp tục ra tay. Chỉ trong nháy mắt, đám trùng màu vàng kim đang bay lượn liền ùa tới tấn công nữ nhân kia. Nàng ta kinh hãi há miệng phun ra một tiểu kiếm màu bạc, hai tay bắt quyết cực nhanh rồi tung ra một kích, Hóa Kiếm Vi Ti. Tiểu kiếm rung lên bần bật, rồi hóa thành hàng ngàn sợi tơ bạc sắc bén xé gió lao đi. Ngân ti cùng kim vân va chạm không ngớt, làm vô số đóa kim hoa rơi rụng lả tả. Thế vậy, Hàn Lập trầm lòng thất vọng, cứ tưởng nuôi đám phệ trùng kia tốn cơm mà vẫn chưa đủ sức đấu lại tu sĩ Nguyên Anh. Nhưng đúng lúc này, đám trùng dưới đất đồng loạt chuyển động, phát ra tiếng kêu chói tai, rồi lại bay vút lên, tụ lại công kích lần nữa. Thấy quái trùng khó rơi, lại biết không địch lại sự liên thủ của hai người, nữ tử kia quyết đoán bỏ chạy. Thân hình nàng xoay tròn, hóa thành một đạo cầu vồng lao thẳng lên đỉnh đại sảnh, hòng phá nóc thoát thân để kích hoạt đại trận trấn phái. Tuy nhiên, không để đối phương tọa nguyện, Nam Cung Uyển lập tức phóng ra một vầng hào quang đỏ đậm đuổi theo. Đáng tiếc, một đòn này chỉ đánh trúng trần nhà. Không ngờ nữ tử kia đã cao tay, tế ra một đạo phù, hóa thành hoàng quang xuyên qua cả tấm khiên do lũ tam sắc phi trùng tạo thành, lao thẳng lên trên. Trước tình thế ấy, Nam Cung Uyển vội ném ra một lá cờ nhỏ màu hồng nhập vào lòng đất, kích hoạt cấm chế ẩn. Tích tắc sau, một màn hào quang màu hồng rực rỡ hiện lên, bao phủ toàn bộ đại sảnh, hốt lấy luồng hoàng quang của nữ tử kia. Tuy nhiên, không hổ là trưởng lão Yểm Nguyệt Tông, đối phương quả nhiên kiến thức rộng rãi, ngón tay nàng ta bắn ra kiếm mang trắng xóa phá tan hồng quang, thoát khỏi cấm chế và lao vào trong đỉnh đại sảnh. Ngay lúc tưởng chừng nàng ta đã đào thoát thành công, một đạo hào quang màu tím bất thần hiện ra, chụp xuống một cái lưới lớn, lôi tuột nàng ta trở lại. Theo sau là tiếng cười khẽ, Ngân Nguyệt cầm đầu dây lưới tím siết chặt, nữ tử kia kinh hãi tột độ, 10 ngón tay bắn ra hắc bạch kiếm khí và phun cả lục hỏa quỷ dị để chống trả, nhưng chiếc lưới tím vẫn trơ ra không chút hư hại. Ngân Nguyệt khẽ hô một tiếng thu, chiếc lưới co rút lại, khóa chặt mọi cử động, cơ thể bắt sống đại trưởng lão Yểm Nguyệt Tông. Hết đường lui, nữ nhân kia định liều mạng thì Nam Cung Uyển vội can ngăn, đừng hại tính mạng tỷ ấy, cứ giao cho ta là được. Dứt lời, nàng tung ra luân hồi thần quang, ánh sáng đỏ xoay tiếp mù, làm Hàn Lập đứng ngoài xem cũng thấy trong mắt hoa mắt. Vị sư tỷ tội nghiệp kia liền ngất lịm, nhưng may mắn là tính mạng vẫn còn nguyên, chỉ là Nguyên Anh bị nhốt lại không thể xuất khiếu đi dạo được nữa. Thu tay lại, Nam Cung Uyển mới thở phào, nàng nói rằng bà chị này tuy hung dữ nhưng là cột trụ của Yểm Nguyệt Tông, lấy mạng bà ấy thì tông môn coi như dám mất đầu, sớm muộn cũng bị người ta làm gỏi. Hàn Lập nghe vậy thì sầu mũi cười khổ, nàng ta lúc nãy ra tay độc ác, có nể tình đầu mua chút nào đâu. Nam Cung Uyển chỉ biết cười trừ, nàng có chút áy náy vì suýt chút nữa huyết ma kiếm làm hại Hàn Lập. Nghe vậy, Hàn lão ma phất tay bảo không sao, hắn da dày thịt béo, chút kiếm khí này chưa ăn thua. Tiếp đến là màn chia chác chiến lợi phẩm, Ngân Nguyệt ngoan ngoãn thu lưới, Nam Cung Uyển thuần thục lục xoáy túi trữ vật của sư tỷ đổ ra một đống đồ. Hàn Lập mắt sắc như cú, Tiêng ngay thấy một chiếc nhẫn màu đen, nhìn qua tưởng đủ sắp vụn bán nồng nát không ai mua, nhưng hắn lại giật mình vì trong túi hắn cũng có một chiếc y hệt. Vậy là Hàn Lập lôi ra so sánh, hai chiếc giống nhau như hai giọt nước, đều không có chút linh khí nào, cho nên đành phải cất cả đôi vào hộp để dành về nhà nghiên cứu sau. Nam Cung Uyển thì không quan tâm đống sắp vụn, nàng đặt tay lên trán sư tỷ, làm phép lôi ra một thanh tiểu kiếm huyết sắc. Đây chính là hung thần huyết ma kiếm. Sau khi chập vật lấy ra, Nam Cung Uyển dùng mình đưa nó cho Hàn Lập rồi nói, kiện ma khí này uy lực quá lớn, đối với hai người chúng ta có uy hiếp không nhỏ, tốt nhất là nên mang đi theo. Thiếp sẽ không dùng vật này, nhưng kim hồ lúc nãy dường như có khả năng khắc chế nó, cho nên lưu lại cho chàng dùng lúc nguy hiểm nhé. Hàn Lập đương nhiên không chê đồ xịn, hắn vui vẻ nhận lấy, còn lại mấy món cổ bảo nổi tiếng như ngưng quang kính, hai người quyết định trả lại cho khổ chủ. Không phải vì tốt bụng gì, mà vì mấy món này quá nổi tiếng, cầm đi ra đường chẳng khác nào treo biển, ta vừa cướp của đại trưởng lão Yểm Nguyệt Tông, phiền phức vô cùng. Cuối cùng, Nam Cung Uyển giải trừ khốn tâm thuật trên lệnh bài, để lại một cái tâm thư trong ngọc giản dặn dò sư tỷ cách đối phó với người ngoài, rồi gói ghém đồ đạc trả lại chỗ cũ. Xong xuôi, nàng e thẹn ngả vào lòng Hàn Lập, hai người ôm nhau phi thân bay đi. Đến đây thì cũng hết tập 181 Phàm Nhân Tu Tiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.